Techil Fest đã cập bến Hà Nội và mang biển về thủ đô concept mùa hè mát lạnh rất sáng tạo và độc đáo. Techil Fest đã gây bão tại Cần Thơ và Đà Lạt, thành phố Hồ Chí Minh với sự tham gia của hàng nghìn người. Chương trình do Bia Sài Gòn Chiêu tổ chức ghi điểm nhờ những màn trình diễn hoành tráng cùng các hoạt động thú vị, đậm chất riêng. Đến với Hà Nội, Techil Fest mang đến một dàn line-up vô cùng chất lượng. Những cái tên hot hit có thể kể đến Hoàng Thùy Linh, Gatstati, Trọng Hiếu, Hiếu Thứ Hai và các Jay-Z nổi tiếng như Jay-Z Gu Cong, Jay-Z Justin James, MC Đại An. Điều này đã khiến các bạn trẻ thủ đô không khỏi phấn khích và cháy hết mình theo từng giai điệu. Concept đậm chất mùa hè cũng là một điểm cộng của Techil Fest. Sự kiện mang không khí như một bãi biển để các bạn trẻ có cảm giác như đang đi nghỉ ở một nơi rất sôi động và náo nhiệt. Techil Fest cũng là một lễ hội âm nhạc đầu tiên mang không khí biển mùa hè vào thành phố. Với khu vực vui chơi và sân khấu được thiết kế đặc biệt như một bãi biển, người tham dự sẽ thấy mình như đang được tham dự một bữa tiệc mùa hè tràn ngập không khí vui tươi và sự phóng khoáng. Ca sĩ đình đám Hoàng Thùy Linh đang làm mưa làm gió khắp nơi với album Linh Toàn siêu phẩm. Không phụ lòng khán giả, những bản hit như Gieo Quẻ, Đánh Đố và Tất Nhiên, không thể thiếu giai điệu oai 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 siêu hot trên TikTok từ bản hit Si Tình đã được thể hiện trên sân khấu của Techil Fest Hà Nội. Gatstati cũng là bảo chứng cho một loạt hit cực cuốn hút khiến các chiêu thủ không ngừng lắc lư theo. Trọng Hiếu và Hiếu Thứ Hai thì mang đến một bữa tiệc visual vô cùng đã mắt. Những nghệ sĩ nổi tiếng cùng nhiều bản hit khiến quảng trường như có động đất bởi sự nhiệt tình, hết mình nhảy theo nhạc của hàng nghìn người tham gia. Ngoài những màn trình diễn sôi động, Techil Fest cũng có các hoạt động bên lề vô cùng thú vị. Đầu tiên là không gian đậm chất biển mà Bia Sài Gòn Chiêu đã kỳ công mang về thủ đô để bạn cảm nhận rõ sự sôi động của mùa hè. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.